Bạn đã bao giờ phân vân không biết nên chọn loại tài khoản do Split hay loại tài khoản Standard khi mở tài khoản giao dịch tại sàn IC Market chưa? Hai loại tài khoản này chỉ khác nhau chủ yếu ở Split và Commission, tức là chi phí giao dịch cốt lõi mà trader nào cũng phải trả. Nếu bạn chưa hiểu rõ, bạn có thể đang mất tiền oan mỗi lần vào lệnh mà không hay biết. Trong video này, tôi sẽ phân tích chi tiết sự khác biệt giữa do Split và Standard, giúp bạn trả lời câu hỏi tài khoản nào phù hợp nhất với phong cách giao dịch của bạn. Nào, cùng bắt đầu nhé! Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, chúng ta cần hiểu rõ Split và Commission là gì. Split là chênh lệch giữa giá mua hay là ask và giá bán burst. Đây là chi phí cơ bản mà bạn phải trả ngay khi mở lệnh. Ví dụ, với sản phẩm euro đô la có giá burst là 1,1 và giá ask là 1,1001 thì split ở đây là 1 pip. Phí commission nó là cái phí hoa hồng mà sàn thu riêng cho mỗi lệnh bạn mở, thường tính theo lot. Khi tài khoản có tính phí này, thường thì split sẽ nhỏ hơn loại tài khoản không tính phí. Cụ thể các cái thông tin về loại tài khoản standard thì với loại tài khoản standard của sàn IC Market, bạn không phải trả phí commission. Split thường rộng hơn so với tài khoản raw split. Ví dụ với sản phẩm euro đô la thì split trung bình nó khoảng 0,8 pip. Sản phẩm vàng thì split trung bình nó khoảng từ 1,6 cho đến 2 pip. Ưu điểm của loại tài khoản này đó là nó đơn giản, dễ hiểu, phù hợp với người mới, không phải tính toán thêm phí commission. Về nhược điểm của loại tài khoản standard đó là nó có cái chi phí ẩn trong split. Nếu bạn giao dịch khối lượng lớn hoặc scalping thì chi phí này sẽ khá là cao. Và cái split cao này nó sẽ không phải là một cái điều thuận lợi cho những người giao dịch khối lượng lớn, đặc biệt là với các bạn giao dịch scalping. Loại tài khoản standard này thường phù hợp với những người mới bắt đầu hoặc là những trader ít vào lệnh, không cần phí siêu thấp. Còn với tài khoản raw split thì split trên loại tài khoản này nó cực kỳ thấp, đôi khi chỉ từ 0 pip. Tuy nhiên bạn sẽ cần phải trả thêm phí commission. Nó khoảng 7 đô trên một lot tính cho hai chiều cả buy và sell. Tức là khi các bạn mở lệnh và đóng lệnh thì nó mới hoàn tất là hai chiều, và lúc đó thì các bạn sẽ cần phải trả cái phí đó là 7 đô la trên một lot. Ví dụ về split thì đối với sản phẩm euro đô la nó có thể là từ 0.0 cho đến 0.2 pip. Đối với sản phẩm vàng thì nó thường khoảng từ 0.1 cho đến 0.5 pip. Về ưu điểm của loại tài khoản này đó là split cực thấp như phần trước tôi đã có nói. Nó phù hợp với những cái bạn giao dịch scalping hay còn gọi là các scalper và những người giao dịch trong ngày hay còn gọi là day trader. Nó giúp minh bạch về chi phí. Split nhỏ cộng với commission rõ ràng. Nhược điểm của loại tài khoản này đó là các bạn cần phải cộng cả split và commission thì mới biết chi phí thật cái quá trình giao dịch của bạn nó là như thế nào. Và với người mới thì cái việc tính như thế này có thể là nó hơi phức tạp. Nhóm tài khoản raw split này thì nó cực kỳ phù hợp với những trader chuyên nghiệp giao dịch nhiều, đặc biệt là với những cái bạn giao dịch scalping. Và đấy thì nhóm tài khoản raw split này thì nó cũng sẽ chia ra làm nhóm tài khoản raw split trên nền tảng MetaTrader 4 và MetaTrader 5 và nhóm tài khoản trên nền tảng cTrader. Đối với nhóm tài khoản raw split trên nền tảng cTrader thì cái cách tính phí của nó hơi khác một chút so với nhóm tài khoản trên nền tảng MetaTrader 4 và MetaTrader 5. Đôi lúc thì cái phí commission với cùng một cái sản phẩm ở trên tài khoản cTrader nó sẽ cao hơn so với tài khoản trên nền tảng MetaTrader 4 hoặc là MetaTrader 5. Tuy nhiên cũng có trường hợp nó thấp hơn. Đó thì các bạn cần phải theo dõi với một cái sản phẩm cụ thể ở một cái thời điểm cụ thể thì các bạn mới đánh giá được cái sự khác nhau về cái loại phí commission này trên hai nhóm tài khoản. So sánh về cái chi phí khi các bạn giao dịch trên tài khoản standard và tài khoản raw split. Thì để giúp bạn hình dung rõ hơn, hãy cùng so sánh trên một cái ví dụ thực tế. Giả sử là bạn vào lệnh một lot cái sản phẩm euro đô la thì trên tài khoản standard split trung bình nó là 1 pip. Thì ở đây tính ra xấp xỉ nó là bằng 10 đô la. Không commission. Như vậy tổng chi phí các bạn sẽ mất đó là xấp xỉ 10 đô la. Thế còn với tài khoản raw split thì cái split nó là 0,2 pip thì xấp xỉ là 2 đô la. Commission nó là 7 đô trên một lot thì tính ra tổng chi phí các bạn phải mất ở đây là 9 đô la. Kết quả cho thấy khi các bạn giao dịch trên tài khoản raw split thì cái tổng chi phí nó sẽ rẻ hơn so với việc các bạn giao dịch trên tài khoản standard một chút. Một chút này là ở đây các bạn đang tính trên một lot sản phẩm mà thôi. Nếu như các bạn giao dịch với những cái khối lượng lớn hơn thì cái một chút này nó cũng sẽ được nhân lên thành ra một con số cũng khá là đáng kể đấy ạ. Tuy nhiên nếu như bạn giao dịch với một cái khối lượng ít, chẳng hạn là 0,1 lot thì cái chênh lệch này nó gần như là không đáng kể.
nó chỉ là 1 đô so với 0,9 đô mà thôi. Cái ví dụ trên ấy thì nó cho chúng ta thấy rõ ràng hơn một điều, đó là nếu bạn là người mới với cái số vốn nhỏ và ít vào lệnh thì tài khoản Standard sẽ tiện lợi hơn. Thế còn nếu bạn là một scalper, một day trader, người giao dịch với cái số vốn lớn hoặc là những cái người đã có kinh nghiệm rồi thì do Split chắc chắn sẽ tiết kiệm hơn về lâu dài. Qua những cái phân tích cũng như là những cái thông tin ở trên ấy thì có thể kết luận một điều, đó là các bạn nên chọn loại tài khoản Standard nếu bạn là người mới bắt đầu, bạn muốn đơn giản, dễ tính phí, bạn chơi ít, không cần Split siêu thấp. Kể cả như bạn là những người có kinh nghiệm rồi nhé, nhưng mà bạn chơi ít thì cái loại tài khoản Standard này nó cũng vẫn sẽ là một cái tài khoản phù hợp với các bạn. Thế còn bạn nên chọn loại tài khoản Raw Split nếu bạn là scalper, vào lệnh nhanh, khối lượng lớn, bạn muốn chi phí minh bạch, Split sát thị trường, bạn giao dịch trong ngày với nhiều lệnh. Những cái điều này nó cũng là cái lý do mà đa phần các trader chuyên nghiệp đều chọn loại tài khoản Raw Split, vì về lâu dài thì cái phí giao dịch nó sẽ thấp hơn khá là đáng kể. Quá trình phân tích để chọn loại tài khoản ấy thì một cái lưu ý nhỏ nhưng mà cũng rất là quan trọng mà các bạn cần phải để tâm đến, đó là cái chi phí giao dịch ở đấy thì nó bằng Split cộng Commission cộng với Swap. Bạn cần tính đủ cả ba loại phí này trong kế hoạch quản lý vốn. Ngoài ra ấy, thì sàn IC Market có tốc độ khớp lệnh siêu nhanh, nên dù là Standard hay do Split, bạn đều được hưởng điều kiện giao dịch rất tốt. Sự khác biệt chỉ nằm ở cách tính phí mà thôi. Như vậy, tôi đã cùng bạn so sánh chi tiết sự khác biệt giữa tài khoản do Split và tài khoản Standard trên sàn IC Market. Phân tích xem khi nào nên chọn loại tài khoản nào. Hy vọng sau video này bạn sẽ lựa chọn được loại tài khoản phù hợp với phong cách giao dịch của mình. Nếu bạn thấy video hữu ích thì đừng quên like, subscribe và chia sẻ cho bạn bè cùng biết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.